chìm xuống này. Sợ thật. Hai cái bánh nó lệch thế kia thì Chụp con ra đi, chụp con ra đi. Sa lầy. Làm mọi cách để cho cái xe này lên được giỏi. Lầy sâu như này liệu có lên được không anh? Sao cái này không ẩn luôn? Sao lấy cái máy ẩn này không ẩn luôn anh? Không xích được ạ. Sâu nhờ, ngập bánh như này cơ mà. Càng bây giờ là càng ấy là càng lún này. Đất này đất mượn này. Liệu gãy được lên không biết ạ. Nhổng hết cả đít của cái máy cẩu lên không được. Ui trời. Người bình thường mấy khi nhìn được cái cảnh này không cười là thế nào? Đã lầy này. Bánh cái kia là cái kia một chân treo à? Con kia một chân treo à? Nó còn lông đổ cả đây là xe còn cả bình thường. Đổ á? Cái chuyện là không chưa xa lây đấy bình thường. À. Sợ nhở? Tiếp tục gãy. Chìm xuống này. Sợ thật. hai cái bánh nó lệch thế kia thì Chụp con ra đi, chụp con ra đi. Cào hết cả ra. Bắt đầu lên rồi. Đây thì lay cơ mà. Dẻo hết cả bánh. Khả năng phải kết hợp cả một cái đẩy và một cái kéo lên may ra.
xem liệu đây được không. Rồi, móc vào. Ê, lên rồi, ô giỏi quá. Đây rồi. Ủa, sâu lên đây mà. Đây là thành công rồi. Múc hết ra bắt đầu mình lên được. Múc hết đất ra. Lửa đây anh ơi. Thành công một lửa. Kéo kéo. Ôi lên. Đã thoát khỏi ra lời. Chặt. Là một ngôi trường to.